Hôm nay thì mình đang đứng thứ hạng 100 ở trong cái chế độ chơi Hoàng Hôn Hẻm Núi ở trong Vương quốc đã mất này. Và hiện tại mình vừa mới xem vào cái lịch sử đấu của mình luôn. Hôm nay mình đã bị tấn công rất là nhiều các bạn. Và mình khá là bất ngờ khi mình đã giành chiến thắng ở tất cả những cái trận đép này. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu xem. Ở đây có một trận thua các bạn ạ. Về cách mà các bạn có thể xây dựng một cái đội hình đánh Hoàng Hôn Hẻm Núi tốt nhất cho người chơi F2P và nạp ít nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng xem qua cái đội hình mà mình đã sử dụng để phòng thủ. Thì ở đây mình sử dụng đội hình phòng thủ đó là đội hình truyền thống thôi. Đó là các bạn sẽ phải có một tăng, một búp, một cặp đam, hai cặp đam và một cặp đi, người ta gọi là đi offlane hay là mình có thể nói là đi solo đi ha, chó Việt Nam. Thì về cái cách xếp đội hình thì cái con tăng ấy các bạn sẽ luôn xếp ở hai cái ô này. Để làm gì? Để giả sử mà đối phương một tấn công con tăng đấy thì mình sẽ giả sử là mình xếp CM đội tăng của mình ở đây đi. Thì đối phương tấn công con tăng này thì những cái cặp đằng sau, thứ nhất là sẽ bị tấn công sau cùng thì sẽ được xả đam thoải mái. Thứ hai là giả sử đối phương tấn công quan tăng mới đến quan vũ, sau khi đối phương tấn công quan vũ xong thì mới đến Constantine, và sau khi đối phương đến Constantine xong đến G, như vậy là con G là con đam chính, đam đánh lan nhiều mục tiêu nhất của mình, sẽ an toàn và gần như sẽ là cái mục tiêu mà bị đụng đến cuối cùng. Đây là mình xếp ở cánh dưới nhé, còn nếu mà mình thích xếp cánh trên ấy thì cũng tương tự thôi, mình sẽ để con CM ở đây. Và tiếp đó là cặp búp. Cặp búp các bạn sẽ búp hiệu ứng cho cả team các bạn. Thì cặp búp ở đây chúng ta sẽ không có sát thương rồi, nên là các bạn sẽ để cặp búp ở cái vị trí ở bên cạnh cái cặp tăng này. Và các bạn không nên để như thế này nha. Nếu mà các bạn mà để như thế này ấy, thì đối phương chỉ cần xếp hai con đam ở đây, đối phương sẽ đục vào và cái con đam chính của bạn sẽ chết. Thì các bạn nên xếp như thế này để nó đánh theo thứ tự lần lượt là CM, Quan Vũ, Constantine, G. Nhiều bạn nghĩ là thế để con Constantine đây sao, để cho đối phương đánh là CM, Constantine, Quan Vũ, G. Đó thì như vậy thì con Quan Vũ và G sẽ được xả sát thương nhiều hơn. Nhưng mà nếu các bạn xếp như này, đối phương cũng đơn giản thôi, đối phương cũng xếp hai cái cặp đam xuống đây thì đối phương sẽ đục. Đam con nào khỏe hơn thì sẽ win. Thì như vậy những người chơi mà họ mạnh ấy, họ sẽ win các bạn rất là dễ. Thì các bạn sẽ xếp con búp ở đây, mình sẽ giả sử là mình xếp đội như này đi. Thì tương tự mình sẽ xếp Constantine đây. Đó. Rồi, đến hàng dưới thì chúng ta sẽ có hai con gây sát thương chính. Thì ở đây trong góc trong cùng này chúng ta nên để cái cặp mà các bạn dồn đồ mạnh nhất ấy, và có thể nói là một cặp mà các bạn tâm đắc nhất. Thường thì chúng ta sẽ vứt con G ở đây, bởi vì con G là một con sát thương vòng tròn 5 mục tiêu, và trong cái chế độ chơi này ấy, thì nó bắn gần như nó bắn kiểu gì cũng trúng thôi, nó sẽ phát huy tối đa cái sức mạnh ở trong này. Ở đây thì cặp đam chính của mình hiện tại đang là G Nebu, nhưng mà có lẽ mình sẽ tí nữa mình sẽ phân tích kỹ hơn về các cặp tướng và sẽ bá đạo trong cái chế độ chơi hoàng hôn này. Còn đây là một con đam thứ hai, con đam thứ hai ở đây mình sử dụng Quan Vũ Alex. Và cuối cùng là cái cặp đi lẻ. Thì cặp đi lẻ này ấy, nhiều người nghĩ là cặp đi lẻ này thì các bạn sẽ sử dụng là một cặp mà full phòng thủ, tức là nó sẽ trâu nhất, nó trâu tương tự như cặp tăng này. Nhưng mà nếu các bạn sử dụng một cặp trâu ấy thì sẽ rơi vào trường hợp là đối phương sẽ bỏ cái con này, đối phương sẽ để 4 cái đội hình ở đây và đối phương vào tấn công bạn. Như vậy là cái con trâu bò nhất của các bạn ấy thường cũng sẽ bị bỏ rơi. Thì ở đây các bạn nên sử dụng những đạo có sát thương nha. Ở đây mình sử dụng là Ramses Artemisia, như vậy là nó sẽ vừa có sát thương và vừa có một chút phòng thủ. Thì giả sử mà đối phương mà để 4 đạo ở đây ấy, và một đạo ở dưới, tức là đối phương để ngược của mình ấy, thì cái con Ram và Artemisia nó vẫn câu giờ được và nó vẫn xả skill được một vài lần để nó có thể gọi là nó gây sát thương. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào mình xem một số cái chiến báo nhá. Mình sẽ xem cái chiến báo đây của bạn này đi. Bạn này hiện tại có khá là nhiều tướng vàng mắc này. Mình xem của bạn Hàn Quốc này đi. Đó, các bạn có thể thấy là trong chiến báo này số người giết được 60.000 cao, có thể nói là gấp đôi hai cái mục tiêu mà gây nhiều đam nhất bên kia ấy. Thậm chí là mình còn cao hơn, và thậm chí là có thể nói là bằng cả 3 mục tiêu gây nhiều đam nhất của đối phương cơ. Mình sẽ vào trận đấu để mình xem nhé. Rồi vào trận, như vậy đối phương xếp 4 con ở trên. Bởi vì như mình đã nói đấy, con Ramses và con Artemisia của mình nó tỏ ra khá là yếu ớt, nên đối phương sẽ quay con Ram Art của mình trước. Ngược lại thì đối phương lại sử dụng một cái đạo tăng ở dưới này, và rất tiếc là đối phương lại để con Doan ở góc dưới. Thì con Doan để dưới như thế này các bạn thấy là Doan chết rất là sớm nhá. Và con Richard Doan này thật sự các bạn không câu giờ được bao nhiêu đâu. Và khi con Doan này chết ấy, đối phương sẽ bị mất một lượng nộ rất là cao. Và khi với con G mà mình xếp ở góc trong cùng ấy, các bạn thấy này, thì con G sẽ đứng ở một vị trí rất là thuận lợi và nó bắn sát thương lên tất cả đội hình đối phương rất là tốt. Thì với Constantine nó búp ấy, kết hợp với G bắn thì con G Nebu của mình xả sát thương rất là tốt. Và mình giành chiến thắng khá là dễ dàng trước đối phương trong trận này. Rồi, và bây giờ chúng ta sẽ đi vào về những cặp tướng mà các bạn có thể đánh sân xét được.
Trước hết thì mình sẽ nói về một số cặp tướng tím, bởi vì khi mà bạn đánh Sunset ấy thì càng về sau thì cái Sunset này càng nhiều người ta ít quan tâm hơn, mà giai đoạn đầu các bạn sẽ rất là quan tâm đến Sunset. Thì giai đoạn đầu đa số anh em thứ nhất thì các bạn sẽ có rất là ít tướng để lên cấp 60, nên là anh em sẽ có con nào xài con đấy thôi. Thì có lẽ là một con tướng mà nhiều anh em xài nhất đó chính là con Tôn Tử. Thì mình nghĩ là Tôn Tử là một lựa chọn rất là tốt để các bạn có thể sử dụng ở trong cái chế độ chơi Sunset. Thì các bạn có thể xếp Tôn Tử vào cái vị trí trong góc giống con G của mình để làm đam chính. Thì Tôn Tử ở đây các bạn có thể cặp với khá là nhiều con. Mình nghĩ là cặp với con Mundeok này cũng được này. Ngoài ra thì cặp với Bờ cũng rất là tốt để làm một cặp đam chính. Còn nói về tướng phụ thì con Doan là tướng tím rồi, mình sẽ không bàn tới. Doan là tướng tím thì đa số anh em sẽ có con Doan thôi. Và cái skill 1 của Doan này cực kỳ lợi hại nha, đặc biệt là ăn nhau cái điểm nộ. Thì các bạn sẽ xếp Doan ở vị trí tướng búc. Thì các bạn xếp Doan thì các bạn sẽ dùng con tướng nào để tăng? Thì có một con tướng mà tướng vàng có khá là sớm, đó là con CM. Thì các bạn có thể sử dụng con CM để tăng. Nhiều anh em bảo là con CM không mắc chiêu 1 ấy thì dùng làm gì, nhưng mà thực ra thì giai đoạn đầu ấy con CM nó có cái nhánh tài năng phòng thủ này. Các bạn sẽ cộng lấy cái điểm quân y và cái điểm đội hình may rùa này. Cái điểm quân y sẽ giúp hồi máu, còn cái điểm đội hình may rùa sẽ giúp giảm sát thương. Thì như vậy các bạn có thể sử dụng CM Doan để làm một cặp búp cũng được. Còn về cặp đam phụ thì có khá là nhiều lựa chọn. Thì có lẽ là các bạn vẫn phải ưu tiên đánh lan nha. Các bạn có thể sử dụng bay 3, một skill đánh lan 5 mục tiêu cực kỳ mạnh. Thậm chí các bạn có thể đánh Tôn Tử bay 3 cũng được, nhưng mà nó hơi ngược loại lính. Thì mình nghĩ các bạn có thể sử dụng bay 3 để làm một cái cặp đam phụ thứ hai. Thì bay 3 ở đây thì các bạn có thể kết hợp với lại con Pelagius. Pelagius nó có cái skill 1 cũng hồi nộ, thì như vậy thì con bay 3 Pelagius cũng có thể xếp vào trong góc, kết hợp với lại Tôn Tử, mình ví dụ là Tôn Tử Bờ ở dưới đi, để làm hai cặp cái sát thương. Cặp tăng nữa các bạn có thể sử dụng đó là con SCPO. Con SCPO này thì với skill 1 các bạn sẽ tăng sát thương phản kích, nó sẽ giảm sát thương nhận vào đi 25%. Và con SCPO các bạn cũng mang được nhiều lính hơn. Thì giai đoạn đầu các bạn chưa đạt cấp 60 ấy, thì cái con SCPO này khá là ngon, nó sẽ giúp các bạn mang nhiều lính. Thì SCPO các bạn có thể sử dụng ở cái vị trí tương tăng. Thì SCPO cặp con nào thì các bạn có thể sử dụng là cặp với lại ví dụ là Otman cũng được, nó cũng có một chút sát thương và cũng có tăng cái phần trăm lính mang được. Ngoài ra thì với con Tama này mình nghĩ là các bạn cũng có thể đánh SCPO Tama. Mình nghĩ là một cái đấy khá là hay, nhất là đây là một vị tướng tím mới ra mắt thì các bạn cũng có thể thử, khi mà con Tama này cũng có skill hồi máu và đồng thời là tăng cái thưởng phòng thủ xung quanh lên. Còn ở vị trí đưa solo các bạn cũng phải sử dụng một cặp mà có sát thương đánh lan. Thì có lẽ cặp sát thương đánh lan cuối cùng và tướng tím đầu game thì có lẽ là chỉ còn con Kusunoki thôi. Và Kusunoki nếu mà nói về tướng cung hiện tại các bạn chỉ có thể cặp được với con Herman. Đó thì các bạn thể đánh Kusunoki Herman để đánh ở cái đường solo. Đó, một số con tướng cam khác mà anh em cũng có thể sử dụng giai đoạn đầu game, đó là con Mehmet. Con Mehmet này thì nó là một con sát thương lan rất là tốt với skill 1 sát thương 5 mục tiêu. Nếu mà anh em mà có skill 1-2 này mắc này, skill 1-2 của con Mehmet mắc thì các bạn có thể đánh G Mehmet hoặc là Mehmet Tôn Tử cũng khá là ok. Shiza các bạn cũng có thể kẹp với lại SCPO để làm một cặp tướng tăng. Đây là những con tướng chìa vàng, nếu mà các bạn đủ hên thì các bạn có thể mắc skill 1 này khá là sớm. Và đặc biệt là con Shiza này là con tướng đua thống đốc giai đoạn đầu. Nhiều anh em mà mới chơi mà có thể đua được thống đốc mấy vòng đầu ấy, thì các bạn có thể lấy được con Shiza mắc chiêu 1 này. Thì các bạn có thể đánh Shiza SCPO để làm cặp tướng tăng. Thì đối với cái phàng hô giai đoạn đầu ấy, các bạn sẽ có cái phần thưởng chìa khóa vàng rất là ngon, nên là anh em nếu mà ăn được cái top 5 ấy thì mình nghĩ là nó cũng xứng đáng. Còn đối với những cái người chơi đã lâu mà các bạn muốn sử dụng tướng cam ấy thì ngon bổ rẻ nhất có lẽ là Constantine và Doan rồi. Constantine các bạn sẽ cần mức skill là 5511 để các bạn có thể làm một cặp support. Thì với skill 1 mắc là Constantine đã có thể búp giảm tấn công của mục tiêu, đồng thời là giảm sát thương của đội quân nhận vào đến 10%. Cái giảm sát thương nhận vào đội quân này 10% cực kỳ ngon, bởi vì cái búp của con Constantine này nó là một cái vòng tròn rất là rộng các bạn. Đây là các bạn có thể sử dụng nó để làm cặp búp kết hợp tăng rất là ngon. Đồng thời skill 2 tăng 40% máu bộ binh giúp Constantine trâu hơn. Thì Constantine Doan là cặp đôi ngon rẻ nhất, nhưng mà hiện tại thì với sự xuất hiện của con Chazan thì mình nghĩ là ai mà có điệu hợp kiện hơn ấy, thì các bạn có thể đánh Chazan làm cặp búp và các bạn có thể bỏ Constantine và bỏ Doan luôn. Bởi vì con Chazan này các bạn sẽ có khả năng hồi nộ này, có tăng sát thương kỹ năng, và Chazan các bạn có thể kẹp mix chút với con AE. Thì Chazan AE các bạn sẽ có một cặp vừa búp vừa debuff cực kỳ khó chịu luôn. Và đặc biệt là cái debuff của con AE này cực kỳ ngon trong đánh Sunset, khi các bạn sẽ debuff đối phương giảm công, giảm thủ và giảm máu trong 2 giây. Thì như vậy cái cặp tướng đam chính đứng ở trong góc vậy nó xả sát thương sẽ tốt hơn. Thì hiện tại cặp búp cam trong game mình nghĩ chỉ quay đi quẩn lại là Constantine, Doan và Chazan thôi.
Ngoài ra nếu anh em xài Chazan thì anh em có thể kẹp con Ethelflash này để anh em có thể có được thêm một slot khác. Về lựa chọn tướng tăng thì mình nghĩ là ngon bổ rẻ nhất chính là CM. Ở CM Recharge thì mình nghĩ là có lẽ là căn bản nhất rồi. Đây là một cặp đôi mà mình có thể nói là tăng ở trong Sunset cực kỳ ngon các bạn. Lựa chọn thứ hai mình thấy khá là hay, đó là con Recharge với lại con Leonidas các bạn. Leonidas với cái skill chuyên môn này các bạn mà có Leonidas Max ấy thì mình nghĩ là để Recharge Leonidas thì làm cặp tướng tăng rất là ngon, bởi vì đây là một cặp đôi mà khi càng ít máu ấy thì con Leonidas nó càng trâu. Ngoài ra thì Leonidas nó có sát thương các bạn. Recharge boost skill 1 hồi máu, đồng thời là giảm tấn công của mục tiêu, thì con Leonidas này khi chọc skill 1 này sẽ được tăng đam. Mình nghĩ là cũng là một lựa chọn tăng khá là ngon. Ngoài ra thì anh em cũng có thể lựa chọn cặp tăng đó là con CM với lại con Haran. Thì tương tự như là Recharge Leo ấy thì CM Haran cũng là một cặp tăng vừa có sát thương. Còn một cái cặp mà mình nghĩ là ngon nhất ở trong Sunset hiện tại đó chính là cặp Quan Vũ Alex các bạn. Quan Vũ với skill 1 mà các bạn có thể quạt được 3 mục tiêu, sát thương rất là cao nha, và đặc biệt hơn là các bạn đánh trong Sunset ấy 100% các bạn sẽ kích được cái chiêu này. Bởi vì cái chiêu này là chỉ cần khi mà Quan Vũ đánh trúng thêm từ 2 kẻ địch trở lên mà Sunset nó đông như vậy ấy, cái skill này gần như lúc nào cũng được kích hoạt các bạn. Và kết hợp với cái sát thương 2000 này thì thật sự là Quan Vũ là một vị tướng cực kỳ khỏe Sunset. Và đi với Alex nữa thì Alex nó có thể búp ở trong cái phạm vi vòng tròn khá là lớn, nó vừa búp cho đồng đội và vừa đi búp đối phương. Thì là Quan Vũ Alex một cặp rất là ngon. Còn nếu anh em không có Alex thì anh em có thể sử dụng Leo, nhưng mà Leo thì 5511 mình nghĩ chắc là cũng ok. Còn đánh cái vị trí sát thương mà đánh lan 5 mục tiêu ở trong góc ấy, ví dụ như mình sử dụng thì hiện tại mình thấy là Zinebu là cái lựa chọn đứng trong góc cực kỳ tốt. Một lựa chọn mà mình thấy bình dân hơn đó, các bạn có thể sử dụng AEZ. Thì AEZ thì con AE này mình có một clip hướng dẫn rất là chi tiết rồi, mình có để ở góc trên bên phải màn hình các bạn. Thì AEZ các bạn cầm mic trúc với lại đa số cung thì thật sự là một cặp đôi cực kỳ mạnh các bạn. Bởi vì con AE nó sẽ xả skill trước này, nó sẽ giảm phòng thủ và sức mạnh của mục tiêu, và con Di bắn đằng sau cực kỳ thốn. AE đứng ở trong góc với con Di ấy, kết hợp với lại Constantine Doan, nó sẽ là một cái cặp đánh Sunset mà mình nghĩ là rẻ nhất các bạn có thể lên được, và các bạn có thể leo được top cao bằng cái cặp đôi đó. Và một cái cặp đôi nữa mà hiện tại mình thấy là cũng rất là hay và cực kỳ mạnh, đó là một cặp đôi kỵ binh các bạn. Đó chính là con hạng Vũ William. Thì hạng Vũ William mà các bạn xếp trong góc như vậy rất là ok. Và đặc biệt hiện tại mình thấy hạng Vũ William khi đánh với đội hình của mình ấy, thì đa số là họ giành chiến thắng các bạn, bởi vì hạng Vũ nó sẽ là một con tướng kỵ binh và nó cắt máu cực kỳ nhanh với cái skill 1 của mình. Ngoài ra thì con William 1 ấy, nó sẽ có một skill, đó là thứ nhất là nó sẽ làm mất đi cái hiệu ứng tăng sát thương kỹ năng tới từ con Di của mình, và thứ hai đó là con William này nó lại tiếp tục có khả năng hồi nộ nữa. Thành ra là hạng Vũ William mình thấy là một cặp sát thương xếp ở trong góc cực kỳ ngon. Quên mất lần nãy khi mà mình nói cho cặp cung trong góc ấy thì có một con nữa, đó là các bạn có thể xếp được con ạt, nhưng mà con ạt nếu mà các bạn xếp trong góc ấy, mình thấy nó không ngon các bạn. Bởi vì Artemisia nếu mà các bạn mà lên chiêu 4 này các bạn sẽ bị câm lặng. Mà trong Sunset ấy, các bạn mà bị câm lặng như vậy thì sẽ vô tình các bạn sẽ đánh mất đi cái tác dụng tăng nộ con Doan. Nên là nếu mà các bạn sử dụng Artemisia thì mình khuyên là bạn nên sử dụng ạt để đi lane solo, giống như mình sử dụng Ramses ạt vậy. Thì lane solo thì chúng ta cũng có rất nhiều lựa chọn các bạn. Đa số các bạn sẽ lựa chọn thứ nhất là nó phải có một chút trâu bò, và thứ hai nó phải có sát thương. Thì các bạn có thể sử dụng một số cặp đôi mình thấy khá hay, ví dụ là CM Alex này, hoặc là như mình sử dụng đó là mình sử dụng Ram ạt. Còn các bạn sử dụng ạt Ram cũng được. Các bạn cũng có thể sử dụng CM Haran như hồi nãy mình làm CM Haran tăng ấy. Nếu các bạn sử dụng Recharge Leo để tăng thì các bạn có thể sử dụng CM Haran để đi cái lane solo, hoặc là các bạn có thể sử dụng Alex Haran. Đó, rất là nhiều cặp đôi. Nói chung là chúng ta sẽ chỉ quan tâm tới cái việc là 4 con tướng, một búp, một tăng, 2 gây sát thương. Còn cái lane solo thì các bạn thường thì anh em nếu mà anh em chơi mà đến cái giai đoạn lâu ấy, thì nếu mà anh em mà nạp ít hoặc không nạp ấy thì các bạn cũng không có nhiều tướng đâu. Thì lúc đó các bạn có một cái đạo nào các bạn sẽ vứt vào cái lane solo. Quan trọng nhất là các bạn vẫn phải có cái bộ khung, một tăng, một buff và 2 đam. Và các bạn xếp theo cái đội hình mà mình đã gợi ý lúc đầu ấy, thì các bạn có thể leo được top cực kỳ cao ở trong cái chế độ đánh hoàng hôn hẻm núi. Và liệu các bạn có đang đánh Sunset và sử dụng một cặp đôi nào mà nó mạnh không thì các bạn có thể bình luận ở phía bên dưới để cho những anh em khác cũng yêu thích tựa game Rise Kingdom có thể cùng tham khảo nha. Và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Và nếu các bạn cũng là một yêu thích tựa game Rise Kingdom thì đừng quên cho mình một nút like và đăng ký kênh. Và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.